có một trường hợp này cũng khá là hay nha. Nếu như đúng như thầy chẩn đoán thì trường hợp này là một trường hợp rất là hiếm gặp nha. Đây là một trường hợp mà thầy chẩn đoán là hội chứng fixer cơ tích nha. Các bạn nào biết về hội chứng này nói sơ sơ qua, nếu ai nó biết được thì điểm 9 thi kỹ năng phức phá luôn. Không biết nha. Thôi để biết về cái hội chứng này ta đi từ đầu. Bệnh nhân này bệnh nhân nữ, năm nay nhiêu tuổi? 25 tuổi nha. Cách đây một tháng, khoảng một tháng, hơn tháng chút, tháng mấy ngày thì bệnh nhân chủ động phá thai nội khoa, cái thai 7 tuần lễ nha. Thì sau khi phá thai nội khoa đấy thì bệnh nhân ra huyết âm đạo 2 tuần, rồi sau đó huyết nó ngưng bao lâu thì nó ra trở lại, 4 ngày sau đó ra trở lại nha. Ra trở lại thì bao lâu sau thì đau bụng? Tuần sau bệnh nhân bắt đầu đau bụng, huyết ra giảm nhưng bệnh nhân đau bụng. Trước tiên đầu tiên là bệnh nhân đau âm ỉ cái vùng hạ vị, đau âm ỉ hạ vị, xong rồi chứng bụng, nằm phải bợ cái bụng lên. Rồi bao lâu sau khi cái đau hạ vị đấy và chứng bụng thì cô đau ở vùng trên đây, vùng hông trên đây? Ngày 6 là đau bụng dưới. Rồi bao lâu, ngày thứ mấy, ngày mấy thì đau trên đây? Lúc đau trên đây còn đau bên dưới không? Không. Nó tóm lại là một cái phá thai nội khoa. Sau phá thai là đau huyết giảm, đau huyết kéo dài 2 tuần lễ, rồi đau huyết nó giảm, cái lượng huyết nó giảm thì bệnh nhân đau bụng hạ vị kèm theo chứng bụng nha. Rồi sau đó bệnh nhân đau lên, cái đau ở cái vùng trên đây, cái vùng hạ sườn bên phải, và cái bụng dưới thì bệnh nhân sẽ, khi đau ở trên đây thì bệnh nhân cái bụng dưới bệnh nhân không còn đau nữa nha. Và cái đau trên cái vùng hạ sườn phải này là bệnh nhân đau liên tục, lâu có quặn một cơn, bệnh nhân khai là khoảng 15 phút quặn một cơn nha. Cử động và ho thì đau tăng lên nha. Từ lúc đau đến lúc nhập viện bệnh nhân không có sốt, không có nôn ói, có đi tiêu chảy không, tiểu gắt buốt gì không, nói chung là không có bất thường gì về đường tiêu hóa hết nha. Thì khi nhập viện đấy, bệnh nhân được chẩn đoán là một cái viêm ruột thừa thể cao. Mặc dù lúc nhập viện bệnh nhân không có sốt, bạch cầu lúc nhập viện không có tăng, xét nghiệm bạch cầu, xét nghiệm công thức bạch cầu trong lúc nhập viện là bình thường, thân nhiệt là bình thường luôn. Nằm đây theo dõi được 3 ngày, tình trạng đau vẫn còn, nó giảm đi được chút đỉnh, giảm đi được khoảng bao nhiêu? 40%, 10 phần, còn lại 6 phần. Trong 4 ngày nằm viện đây, 3-4 ngày nằm viện đây, nhân không có sốt, nhân vẫn ăn uống bình thường. Chỉ có cái đau liên tục ở cái vùng hạ sườn phải và đau thực thoảng nó quặn lên một cơn. Bệnh nhân cử động đau nhiều hơn, ho đau nhiều hơn, cho nên bệnh nhân xoay trở rất là khó khăn, đúng không? Đấy. Thì đây là một cái, thầy nghĩ đây là một cái trường hợp tương đối điển hình của một cái hội chứng gọi là hội chứng fixer cơ tích nha. Fixer cơ tích là một cái hội chứng nó hình thành do cái phản ứng viêm ở những cái mô tế bào ở quanh cái gan, mà tác nhân gây viêm đó nó xuất phát từ cái viêm nhiễm vùng chậu, thường là viêm thận phụ. Đấy, thì tại sao, nguyên nhân như thế nào thì có nhiều giả thuyết nha. Một trong những giả thuyết ta đề xuất ra và được mọi người công nhận nhiều nhất là cái dịch nó được nó hút theo cái rãnh của đại tràng bên phải, rãnh dọc đại tràng bên phải đó, từ dưới vùng chậu hút ngược lên, nằm ở vùng dưới hoành quanh cái gan nha. Tác nhân thường là gì? Là chlamydia hoặc là gonococ, hoặc có thể là một tác nhân vi trùng nó gây viêm nhiễm ở cái vùng chậu nha. Trong đa số trường hợp thì cái vi trùng đấy nó xuất phát từ cái viêm nhiễm của phần phụ, nhưng cũng có trường hợp là gì? Cũng có trường hợp là cái hội chứng fixer cơ tích này nó xảy ra là ở những bệnh nhân nữ mà không có viêm nhiễm vùng chậu, và thậm chí ngay cả những bệnh nhân nam. Đấy, thì khi một bệnh nhân có đau cái vùng dưới sườn bên phải nha, thì cái hội chứng fixer cơ tích này cũng là một trong những cái chẩn đoán. Tuy nhiên hầu hết các bác sĩ lâm sàng trước những bệnh nhân nhập viện vì đau hạ sườn phải thì thường bao giờ cũng chẩn đoán những cái bệnh lý khác, ví dụ như là cơn đau quặn mật, ví dụ như là viêm túi mật, ví dụ như là viêm đường mật, viêm gan, áp xe gan, sỏi đường, là viêm tụy cấp, hay là viêm dạ dày tá tràng, loét dạ dày tá tràng gì đấy
ít khi nào ta nghĩ đến cái hội chứng này, và hầu như cái hội chứng này là không có chẩn đoán được trên lâm sàng. Chỉ khi nào chẩn đoán được, khi nào chẩn đoán xác định, khi nào người ta nội soi bụng vì một cái chẩn đoán nào đấy thì người ta sẽ thấy có cái dịch viêm màu đỏ, nó như là máu cá nha, và cái vùng quanh gan, vùng dưới hoành, vùng trên gan nó viêm đỏ hết nha. Và cái dịch đấy, cái dịch mà ở cái vùng dưới hoành, vùng trên gan đấy thì nó sẽ có sự hiện diện của tác nhân gây bệnh, vi trùng mà thường điển hình là chlamydia hay là gonococ nha. Thì trường hợp này thầy chẩn đoán, tại sao thầy chẩn đoán là bệnh nhân này có cái hội chứng Fischer-Curtis? Thứ nhất, bệnh nhân này có những cái bệnh lý vùng chậu mà thầy nghĩ là có viêm nhiễm ở vùng chậu. Bệnh nhân này có đau bụng nha, rồi có bệnh nhân khác là có triệu chứng là đau huyết, bệnh nhân đau huyết âm đạo, không phải huyết mà cái dịch nó nhầy nó đỏ như là máu cá. Thầy nghĩ là có cái bất thường, có cái viêm nhiễm ở cái phần phụ. Bệnh nhân này nữ nè, có viêm nhiễm phần phụ nè, sau đó lại có cái đau ở dưới sườn bên phải là một yếu tố thuận lợi. Cái thứ hai nữa là bệnh nhân này có triệu chứng của đau thành, nhưng không phải là viêm phúc mạc. Tại sao đau thành là sao? Đau liên tục, xoay trở thì đau, ho, đau nhói đến độ bệnh nhân không dám cử động. Nhưng không phải viêm phúc mạc. Tại vì sao? Tại vì là bệnh nhân này bụng xẹp, bệnh nhân ăn uống bình thường, đi tiêu tiểu bình thường. Nãy giờ trước khi khám thấy bệnh nhân ăn một bát cháo mà cười tươi rói. Thế như vậy thì sao? Có một cái triệu chứng của đau thành nhưng không phải là viêm phúc mạc, đúng không? Viêm phúc mạc là bệnh nhân bụng phải chướng, ăn uống không được, nôn ói nha, rồi chậm trung tiện này nọ. Trong khi đó đường tiêu hóa vẫn hoạt động bình thường nha. Thứ ba nữa là gì? Thứ ba nữa là bệnh nhân này là không có những cái dấu hiệu diễn tiến nặng hơn của những cái bệnh lý khác. Ví dụ như là bệnh áp xe gan, ví dụ như viêm túi mật, viêm đường mật, thì những trường hợp đó nếu ta không điều trị, bệnh nhân này mấy bữa nay là không có điều trị gì đặc hiệu hết, thì những cái triệu chứng đó sẽ diễn tiến nặng hơn, đúng không? Trong khi bệnh nhân này là vẫn như thế mà nó lại còn tháo lui, chứ không có nặng như thế nha. Thì đó vì ba lý do đó. Thứ nhất là gì? Bệnh nhân này có một cái bất thường ở vùng chậu, có một cái viêm nhiễm ở vùng chậu. Thứ hai nữa là có một cái đau thành ở cái vùng dưới sườn bên phải mà không phải là viêm phúc mạc. Thứ ba nữa là gì? Thứ ba nữa là theo dõi diễn tiến 3 ngày hôm nay thì thấy diễn tiến của bệnh nhân là ngày càng tốt hơn, mặc dù không có điều trị đặc hiệu nha. Thì để chẩn đoán xác định trường hợp này nha, thì chỉ có cách là chúng ta loại trừ những bệnh lý khác nha. Giờ thầy sẽ cho bệnh nhân này đi chụp CT để xem có bất thường về gan hay không, bất thường về túi mật hay không nha. Nếu cần cho nội soi ống tiêu hóa luôn nha. Nhưng mà nghĩ nhiều đến khả năng là cái hội chứng Fischer-Curtis. Để điều trị thì sao? Để điều trị là sao? Bệnh nhân này nếu CT về thấy không có tổn thương nào ở cái vùng đấy, như là gan thì đồng dạng, túi mật vách mỏng, không có sổ đường mật nha, chỉ có một ít dịch quanh gan thôi nha. Thì làm cái gì? Làm gì để điều trị cho bệnh nhân này? Một là điều trị kháng sinh theo kinh nghiệm nha. Thứ hai nữa là cái dịch ở cổ tử cung cái và xác hiện vi khuẩn học để tầm kháng sinh đồ để tìm cái kháng sinh thích hợp điều trị cho bệnh nhân này. Không được vấn đề chưa? Cái này là một cái rất là hay, các bạn theo dõi anh này đi. Đúng là nếu như là bệnh nhân này không có đúng là hội chứng Fischer-Curtis thì CT sẽ không thấy gì hết. Gan không có tổn thương, gan đồng dạng, túi mật vách mỏng, không có tổn thương gì ở vùng tụy, ở đường mật, vân vân nha. Và với điều trị kháng sinh thích hợp thì bệnh nhân này sẽ hoàn toàn hết hẳn bệnh. Có gì thắc mắc không? Cái điều kiện thuận lợi để xảy ra cái hội chứng này là có cái viêm nhiễm ở vùng chậu. Cái viêm nhiễm đó thường là liên quan đến vấn đề viêm nhiễm phụ khoa. Bệnh nhân này là có điều kiện thuận lợi để viêm nhiễm phụ khoa này, đúng chưa? Đó. Rồi cái thứ hai nữa là bạn nên nhớ là cái hội chứng Fischer-Curtis này có thể xảy ra ở những bệnh nhân không có viêm nhiễm vùng chậu. Không có viêm nhiễm vùng chậu, ta nghĩ là vi trùng nó cũng từ dưới nó đi lên, không có viêm nhiễm. Vi trùng luôn luôn nó hiện hữu ở phía dưới, đúng chưa? Hiện hữu ở âm đạo có vi trùng hiện hữu không? Có. Nó thể nó đi từ dưới đi lên trên, nhưng mà nó không gây ra viêm ở dưới mà nó lại gây ra viêm ở trên
nghĩa là người ta xét nghiệm vi khuẩn học ở cái vùng quanh gan đấy, thì cái chủng vi khuẩn đó là giống như chủng vi khuẩn ở bên dưới, mà bên dưới lại không có viêm nhiễm, cho nên là thường gặp nhất là viêm nhiễm vùng chậu. Thứ hai nữa là có thể là không viêm nhiễm nhưng cũng có thể xảy ra cái hội chứng này. Thứ ba đó là gì, ngay cả ở bệnh nhân là không phải là có viêm nhiễm vùng chậu nhưng nam cũng có cái hội chứng Pfizer-Curtis này, thì lúc đó là cái vi trùng từ đâu ra, vi trùng từ đâu nó đến cái vùng quanh gan, nó viêm cái vùng quanh gan đấy, ta vẫn chưa tìm ra được nha. Nhớ chưa? 3 đối tượng, một là thường gặp nhất là nữ giới có viêm nhiễm vùng chậu, thứ hai là có thể không viêm nhiễm vùng chậu nhưng vẫn có thể có hội chứng này, thứ ba ngay cả nam giới cũng có cái hội chứng này. Cái hội chứng Pfizer-Curtis này là cái tình trạng viêm do vi trùng nha, xảy ra ở cái mô tế bào ở quanh gan, Rồi có thắc mắc gì nữa không? Theo dõi cái này đi, có gì báo cho thầy biết. Xem CT sao. Điều kiện để chẩn đoán cái này, để tốt nhất là phải nội soi bụng chẩn đoán, và cái dịch ở trên gan đấy, ở quanh gan thì chắc là chẩn đoán xác định. Còn nếu không thì ta phải loại trừ những cái bệnh lý khác. Bệnh lý đó là gì? Thầy nhắc rồi. Viêm gan, áp xe gan, viêm túi mật, viêm đường mật, viêm lết dạ dày tá tràng, viêm tụy, vân vân. Viêm đại tràng ốc gan, đại khái thì phải tùy vào đối tượng mà ta cũng chẩn đoán phân biệt hợp lý. Tuy nhiên cái hội chứng này thường sẽ ra những bệnh nhân nữ mà đang có độ tuổi hoạt động sinh dục, đang độ tuổi sinh nở. Còn nếu bệnh nhân lớn tuổi, ví dụ 60, 70, không phải nha. Rồi, thôi ha, tắt.